không thích cô sẽ đưa cho mình để mình uống. Buổi trưa ra thì không mở mất rồi. Mà mình sửa như thế này thì mình cũng sẽ làm để mà mình có thể ở trong vòng một thời gian dài tới mà mình không phải lắt nhắt mình sửa chỗ này sửa chỗ kia. Đúng rồi, tuổi thọ nó cũng khá là cao rồi mọi người nên mình sẽ phải sửa thôi. Nói chung là ngoài bán sản phẩm ra thì sẽ bán cả dịch vụ cho khách hàng nữa. Đó, cho nên là mọi người hãy cùng đón chờ cái sự đột xuất của 22 vào trong năm nay nhé. Tình yêu Ôi mùa xinh à? xinh quá. Xinh. Xinh đấy. Hello, xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của gia đình Cam. Vlog đầu tiên của năm Giáp Thìn. Và bây giờ thì bọn mình đang ở sân bay Tân Sơn Nhất để chuẩn bị bay ra Hà Nội. Các bạn đi Hà Nội với cả chúng mình nhá. Bây giờ là 12 giờ kém 25 đêm. Bọn mình mới hạ cánh. Bây giờ để về khách sạn mất thêm khoảng tầm 30-35 phút nữa. Thường thì vợ chồng mình ấy sẽ chọn bay buổi đêm. Như vậy thì bọn mình sẽ có nguyên cả một ngày ở nhà để bọn mình làm các công việc khác. Giờ đêm tôi đã dụ được cô ấy đi khách sạn. Đến nơi rồi. Bắt đi. Phòng của bọn mình là 603. Và trong này thơm lưng mùi quế, làm cho mình thèm bắt phở bò. Đây là closet à? Chúng mình về đến khách sạn rồi mọi người. Đây là cái khách sạn mà bọn mình ở lần này. Đợt này thì bọn mình ở một khách sạn mới tinh ở Lý Nam Đế. À, nó có cái cửa thông nữa này mẹ. Thông sang từ phòng ngủ, thông sang toilet. Phòng đấy là closet. Đúng rồi. Đấy, thông ra closet. Đằng sau mẹ là cửa ra vào. Nhưng mà tiện một cái nó rất là gần cửa hàng của bọn mình, cho nên là mình sẽ đi công việc rất là dễ. Đây thì là phòng khách. Nhìn anh vừa nhìn rồi, nhìn vào nội khu, nhìn vào bên trong nhà. Đi ra được hành lang ấy à? Wow. Nội khu à? Nội khu khách sạn của khách sạn này à? Ui, tối quá chắc là mai sẽ cho các bạn thấy. Ray Hotel, welcome. Cửa hàng của bọn mình ở đây mà, bọn mình kiểu đi bộ long dong ấy, thì bọn mình nhìn thấy á, thì bọn mình bảo là thôi lần sau về đây ở gần cửa hàng để đi công việc các thứ, cửa hàng cho nó tiện. Đấy, trong ngày hôm nay trước khi mà bọn mình lên máy bay thì bọn mình tự nhiên nhận được cuộc gọi của bạn quản lý sẽ up phòng cho bọn mình lên một cái phòng suite. Đây là cái phòng này nó to hơn, nó rộng hơn, nó tiện nghi hơn, cho nên là qua đây thì mình muốn gửi lời cảm ơn khách sạn rất là nhiều ha. Gì đấy? Bánh cốm. Bọn mình sẽ ngồi ăn 2 cái bánh cốm và sau đấy thì sẽ đi ngủ thôi. Muộn lắm rồi mọi người ạ, 12 giờ đêm rồi. Và mấy hôm tới bọn mình ở Hà Nội đi làm những cái gì thì bọn mình sẽ quay lại cho mọi người xem ha. Đi ăn phở không? Ăn cháo, sườn. Đi ăn. Sáng nay chúng mình sẽ đi ăn phở nhé. Ngày hôm nay thì Hà Nội sẽ nóng hơn 30 độ mọi người ạ. 32, 33 độ liền cơ. Hôm bây giờ bọn mình sẽ dẫn các bạn đi ăn một cái phở này. Nó rất là lâu năm rồi. Mình ăn từ hồi mình còn bé và cũng rất là nổi tiếng, nhưng mà mười mấy năm nay mình không ăn. Đây, bây giờ thì mình sẽ qua cái đi bộ qua đấy gần lắm.
Mình rất muốn dẫn mọi người đi ăn cái phở gia truyền ở Bát Đàn này, nhưng mà buổi trưa ra thì không mở mất rồi. Cứ ăn cái phở xào lăn bên cạnh đi vậy. Phở xào áp chảo bên này cũng rất là nổi tiếng này. Sẽ ăn cái phở áp chảo ở ngay bên cạnh này, hàng này cũng rất là nổi tiếng mọi người. Sau khi mà ăn phở xong thì hai vợ chồng mình đang ngồi ở góc đường Hàng Nón với cả đường Thành mọi người. Ở đây thì có khá là nhiều quán cà phê, và ở đây thì có một cái món mà chắc cũng nhiều người biết, đấy là sữa chua dẻo ấy mọi người. Sữa chua dẻo ở đây thì sẽ được cắt miếng ra, và sau đó thì sẽ nổi nhất là sữa chua dẻo với cả bột cacao là bột Milo ấy. Đó. Thì bọn mình ngồi đây để uống cà phê này, sau đó thì ăn sữa chua, xong rồi bọn mình sẽ về cửa hàng để bắt đầu ngày hôm nay làm việc khác. Để với mọi người một chút là đây, mình đang có cái vết chóc mép ở đây. Cái này là có lý do mọi người, là do mình bị dị ứng cách đây mấy hôm mà hôm nay mình chưa đỡ ấy. Không phải mình bị ăn tham, do mình kiểu như là bị dị ứng cách đây mấy hôm. Môi miếc các thứ khô, mình có quay cho mọi người xem khung cảnh của Hà Nội. Đấy, đường Thành với Hàng Nón nhá. Hôm nay thì trời không còn nắng đâu, nhưng mà thời tiết chỉ cần mát thêm một tí nữa thôi là sẽ rất là dễ chịu. Tại vì là nếu mà Hà Nội chỉ cần nóng lên ý, thì nó sẽ bị nóng oi và sẽ cảm thấy là khá là bức và toát mồ hôi nhiều. Đấy, cho nên trời chỉ cần lạnh lạnh đi một tí nữa là hôm nay thời tiết là sẽ rất là đẹp. Cuối tuần này khi mà bọn mình về, ngày mai bọn mình về luôn rồi, cuối tuần này thì trời nó sẽ lại lạnh. Cô ấy rất là manly, cô ấy gọi ra một cốc nâu rất là đặc. Nhưng mà xong rồi kiểu gì cô cũng sẽ đổi với cả cái cốc cà phê của mình cho mà xem. Anh sợ không manly à? Mọi người có bị cái trường hợp đó là kiểu đi hai người với nhau ấy, gọi ra hai món, nhưng mà cô ấy luôn luôn kiểu nếm thử cái đồ uống của mình và nếm thử đồ uống của cô ấy, sau đấy cô sẽ đổi, cô chọn lấy luôn cái đồ uống của mình, và cái đồ uống của cô ấy không thích cô sẽ đưa cho mình để mình uống. Thôi xin lỗi cô Loan đi, chả là cô Loan này cô nào. Cả hai bạn sẽ phải gọi tiền. Đây là cái sữa chua dẻo mọi người. Cái sữa chua dẻo này thì mẹ Loan gọi vị matcha. Sữa chua đã được đông lạnh và sau đó thì cắt cái khúc ra như thế này. Đi cà phê xong vợ chồng mình đang không biết đi đâu, cho nên là vợ chồng mình đi vào một cái ngõ ở ngay đối diện. Anh nghĩ trong này khu dân cư thôi ấy. Trong này khu dân cư thôi. Bình thường ở Hà Nội chả bao giờ mình sẽ đi những chỗ này cả, nhưng mà tại vì là khi mà ở xa về thì lại kiểu này. Đó, trong này là nhà cổ thôi chị ấy, không có gì. Thú thực là khi ở Hà Nội mọi người, thì Hà Nội mang một cái vibe cổ kính rất là riêng luôn. Và đúng kiểu tại sao người ta lại nói là phố cổ Hà Nội ấy. Ngày xưa khi mà còn ở Hà Nội thì bọn mình thường là đi xe này, xong rồi chỉ đi về nhà rồi đi công việc thôi. Sẽ ít khi có những cái lúc mà kiểu đi lượn lờ trên phố phường trung tâm như thế này. Thì khi mà đi xa về ấy, quay những cái này và nhìn những cái này thấy rất là đẹp. Trời mà còn lạnh lạnh nữa thì sẽ rất là đẹp đúng không? Bây giờ thì bọn mình đang ngồi trong một quán cà phê rất là đẹp ở ngay chỗ khách sạn của bọn mình ở luôn. Cái phòng khách sạn của bọn mình. Ôi quên nhầm, đang để camera bên đây.
Đây là cái phòng khách sạn bọn mình ở đây. Nhìn vào trong nội khu, đây là cái quán cà phê ở trong nội khu thì bọn mình ngồi đây để làm việc. Vì bên thiết kế mà bọn mình hẹn để thiết kế cửa hàng ấy sẽ bị hẹn muộn xuống 1 tiếng. Nên là bây giờ bọn mình sẽ ngồi đây để bọn mình chuốt lại tất cả những cái ý kiến về cái phần thiết kế nhà của bọn mình ở trong thành phố Hồ Chí Minh. Tại vì là bọn mình sẽ sửa lại nhà, bọn mình thiết kế lại cũng tương đối nhiều, nói là sửa thôi nhưng mà không phải là sửa nhà mà sửa lại cả nhà. Lúc đầu ấy thì bọn mình tính là bọn mình sẽ chỉ sửa, tức là nâng cấp một số điểm ở trong nhà thôi. Như là lần trước bọn mình đã chia sẻ với mọi người là có nhà vệ sinh này, có kho này. Tuy nhiên ấy, khi mà bọn mình quyết định là bọn mình sửa ấy, thì bọn mình thấy rằng là có rất là nhiều những cái vấn đề khác mà bọn mình cũng muốn khắc phục luôn. Và đằng nào cũng mất công là thợ lên rồi là vôi ve các thứ ấy, thì mình sẽ làm hết tất cả trong một lần luôn để cho mình đỡ mất công. Và khi mà mình sửa như thế này thì mình cũng sẽ làm để mà mình có thể ở trong vòng một thời gian dài tới mà mình không phải lắt nhắt mình sửa chỗ này sửa chỗ kia. Đúng rồi. Có nghĩa là sau 3 đến 4 năm ở thì bọn mình đã rút ra được khá là nhiều những cái kinh nghiệm với mọi người. Và bọn mình cũng định là dự kiến là sẽ ở cái căn chung cư đấy khoảng tầm 4 đến 5 năm nữa. Cho nên là bọn mình quyết tâm là bọn mình sửa một lần nhiều hẳn luôn. Và sửa nhiều hơn đến khi Cam 10-12 tuổi thì lúc đó thì bọn mình mới bắt đầu có một cái định hướng về một nơi ở khác nữa. Với cả là ngoài cái vấn đề là chỉ có nâng cấp và cải tạo ra thôi ấy, thì mình muốn là mình sẽ thay đổi cái style nhà luôn. Tại vì hiện tại thì mình cũng đã lớn tuổi hơn rồi và mình muốn là cái style nhà mình nó cũng sẽ mang một cái vibe nó trầm hơn nữa. Nên là bọn mình sẽ sửa. Đấy thì chia sẻ với mọi người thêm một chút, đấy là cái đợt trước thì bọn mình có làm việc với một bên thiết kế. Thì tất nhiên là khi mà mình đi vào làm thì cái đợt đấy bọn mình cũng bận mà bên họ cũng bận bởi vì cuối năm ấy. Thế nên là bọn mình cũng gặp một vài cái trục trặc như là về vấn đề là bọn mình vẫn chưa hoàn toàn là quá là ưng với cả những cái phương án mà họ đưa ra. Tại vì sau nhiều lần feedback ấy, thì mình vẫn chưa thực sự là cảm thấy hoàn toàn ưng ý lắm. Sau đấy thì bọn mình cũng đổi lại bên thiết kế. Nói chung là mình thì mình muốn là khi mà mình đã làm mất công làm thì mình sẽ tham khảo thật là nhiều bên, thử nhiều bên, vì dù sao thì nó cũng sẽ là những cái mà mình sử dụng trực tiếp hàng ngày nhiều. Để khi nào mình ưng thì thôi. Đấy. Và năm nay thì sẽ có 2 cái dự định lớn đầu tiên đầu năm mà bọn mình muốn làm, đấy là sửa nhà và sửa cửa hàng. Và mình muốn rằng là 2 cái đấy nó phải match với nhau ấy. Mà nó phải song song với nhau luôn. Tại vì thật ra là bọn mình không có nhiều thời gian để bọn mình có thể là xong cửa hàng xong rồi mới làm đến nhà, hoặc là xong nhà rồi mới làm đến cửa hàng. Đấy, cho nên là cộng với cả cái công việc của bọn mình nữa. Bọn mình đầu tiên thì dự kiến sửa nhà vào là tháng 7 năm ngoái, nhưng mà bây giờ nó đã trôi sang tận tháng 2. Xong rồi bây giờ tháng 2 bọn mình vẫn chưa thể sửa được. Tại vì tháng 3 bọn mình có một cái lịch đi nước ngoài, tháng 4 một cái lịch đi nước ngoài, chưa kể là kiểu như là bay ra từ Sài Gòn ra Hà Nội đi công tác nữa. Cho nên là bọn mình lùi cái lịch sửa nhà. Lần này có lẽ là lần lùi cuối cùng, đến giữa tháng 4 bọn mình mới bắt đầu sửa. Còn cửa hàng thì bọn mình phải thực hiện ngay. Tại vì là đây đầu năm là một cái khoảng thời gian mà bọn mình muốn tạo một cái diện mạo mới hoàn toàn cho cửa hàng. Thì cái vấn đề về việc mình sửa cửa hàng thì một chút nữa khi mà tới cửa hàng thì bọn mình sẽ nói chi tiết hơn với mọi người. Còn bây giờ thì bọn mình sẽ ngồi đây, bọn mình sẽ checklist hết, bọn mình sẽ tổng hợp tất cả những cái feedback cho bên sửa nhà ở trong thành phố Hồ Chí Minh. Sau đấy thì bọn mình sẽ gửi cho cái bên đó. Anh đi gọi nước nhé. Đợt này mà sửa ấy thì bọn mình cũng muốn là quay lại vlog cho mọi người luôn. Bởi vì bọn mình nghĩ rằng là cũng sẽ kiểu muốn mọi người đồng hành với bọn mình. Mà nếu như mà có cái thông tin hay là những cái gì hay ho ấy, thì bọn mình cũng sẽ chia sẻ với mọi người. Vì lần trước thì bọn mình cũng có đăng quay dở cái vlog sửa nhà rồi. Thì đợt này sửa cửa hàng hay là tiếp tục sửa nhà thì bọn mình cũng sẽ quay lại để cho mọi người có thể tham khảo cùng với các bọn mình. Chắc là thay cái tủ nữa nhỉ? Thay tủ thành phòng lắm. LED ok rồi, tường ok, nói chung thay đúng cái tủ thôi. Còn cái tranh, 2 cái đèn hai bên cũng được để nó tách biệt cái phần sảnh. Chào chú ạ. Đây bọn mình đã tới. Hi. Vì trong cửa hàng nó có khách ấy, cho nên là mình sẽ quay ở bên ngoài này trước cho mọi người ha. Sẽ cho mọi người thấy chi tiết của cửa hàng. Tại vì là cửa hàng này thì bọn mình đã làm từ năm 2017. Lúc đó thì bọn mình mới làm kênh YouTube thôi, cho nên là cũng chưa có nhiều lần chia sẻ với mọi người ở trên kênh của gia đình Cam Cam. Thì đầu tiên đây là cái địa chỉ của 22 này là 32M Lý Nam Đế nhá. Lý Nam Đế là một con phố rất là xinh luôn, nhỏ thôi, kiểu như là bán nhiều cái linh kiện điện tử. Đó, thì đây là 22. Thì cửa hàng của bọn mình nó sẽ đi từ dưới này lên, có một cái lối cầu thang đi lên riêng để lên tới cửa hàng của bọn mình ở trên này.
Ngày xưa ấy, vào năm 2017, cuối năm 2017 thì bọn mình sử dụng đây là cái giấy dán tường để mà dán cho cái chỗ này nó trở nên minimal hơn. Nhưng mà sắp tới là bọn mình cũng sẽ dự kiến là bọn mình sẽ thay một cái loại giấy dán tường khác ở đây để trông nó sáng sủa hơn. Cái cầu thang này thì bọn mình cũng sẽ tìm một cái phương án xử lý để cho nó hợp với cả cái vibe của cửa hàng. Và trên này thì là cái trần sẽ làm để nó sáng rực lên hơn và có một cái mảng tường trắng ở bên này. Sẽ làm những cái logo để cho cái thương hiệu nó được rõ ràng hơn. Cảm ơn bạn. Cảm ơn bạn. Lên đến trên cửa hàng, rồi có cửa kính như thế này. Thì ở đây thì là một cái khu. Và ngày xưa ấy, vào cái năm 2017 thì bọn mình có cái ý tưởng là làm chỗ này nó thành như một cái gác mái. Cái này là cái thạch cao được xây thêm. Và hồi đấy cái đèn led nó chưa có bị ố, cũng như là chưa có bị cháy như thế này. Trông nó xinh lắm. Nhưng mà bây giờ thì nó khá là cũ rồi, cho nên đây cũng là một trong những cái lý do mà bọn mình muốn sửa. Và bọn mình sẽ biến cái khu này nó thành một cái khu mà bọn mình có thể chụp được ảnh tại cửa hàng luôn. Đó, để có thể update mẫu mới liên tục cho mọi người. Đi vào bên trong này thì nó là cái không gian chính của cửa hàng. Ở đây thì bọn mình có một vài những cái giá treo. Thì nếu như mọi người nhìn bằng mắt thường với cả cái khoảng cách rộng như thế này thì mọi người sẽ thấy là cửa hàng vẫn khá là ổn, đúng không nào? Nhưng mà nếu mà mình đi vào chi tiết ấy, thì mình sẽ thấy rằng là ví dụ như cái trần này, khoảng tầm 6-7 năm trước thì cái trần này nó còn trắng, nó còn mới, và những cái dây điện ở đây nó không bị loằng ngoằng nhiều như thế này. Thì một cái trần hở như thế này nó rất là ok. Nhưng mà sắp tới thì bọn mình dự kiến là bọn mình sẽ làm thẳng một cái chân phẳng đi, trông nó sẽ sạch đẹp và nó sẽ sáng sủa hơn. Về concept của 22 thì mình nghĩ rằng là với một cửa hàng như thế này, nếu mà bảo là có thể sử dụng được tiếp hay không thì chắc chắn là sử dụng nó vẫn khá là ổn. Nhưng mà sau một thời gian dài rồi thì bọn mình cũng muốn rằng là sẽ cập nhật cái hình thức của cái cửa hàng nó trở nên mới mẻ hơn. Bọn mình sẽ sửa chữa nó, thay cho nó một cái diện mạo hoàn toàn mới, rồi bố trí những cái công năng trông cho nó có thể được tối ưu hơn. Tại vì là nhiều khi bọn mình có nhiều hàng ấy mọi người, vẫn phải xếp ở bên ngoài như thế này. Đó, và thú thực là bán hàng mà xếp như thế này thì trông nó cũng không đẹp một chút nào. Ở bên trong này thì là một cái khu vực của quầy thu ngân. Bọn mình, cái này là bọn mình tận dụng cái quầy thu ngân mà ngày xưa ở bên Arum, ở cơ sở bên Đặng Văn Ngữ ấy mọi người. Đấy thì ở bên trong này thú thực là mình sẽ phải làm một cái quầy thu ngân mới sao cho cái công năng của nó phù hợp hơn, từ việc để túi, từ việc để máy tính hay là gắn chip các thứ như thế nào, trông nó được tối ưu hơn. Đó. Cửa hàng mình thì được một cái là các em nhân viên ở cửa hàng thì các em rất là cẩn thận trong cái việc mà bảo quản cũng như là dọn dẹp cửa hàng, cho nên là cửa hàng trông lúc nào cũng rất là gọn gàng và sạch đẹp. Thực ra thì ở cơ sở Lý Nam Đế này của bọn mình thì bọn mình đã hoạt động từ tháng 10 năm 2017. Tính đến bây giờ là nó cũng khá là dài, 17 này, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, sang đến năm thứ 7 rồi. Cho nên là cái tuổi thọ nó cũng khá là cao rồi mọi người, nên mình sẽ phải sửa thôi. Một trong cái lý do nữa mà bọn mình cũng rất là phân vân trong cái việc sửa cửa hàng là mọi người biết đấy, là bây giờ cái xu hướng của mọi người là chúng ta mua sắm online, mua sắm trên các trang thương mại điện tử này, mua ở trên các nền tảng mạng xã hội. Nhưng mà vợ chồng mình thì lại ngược lại. Vợ chồng mình thì lại luôn muốn là khách hàng có được những cái trải nghiệm trực tiếp, đặc biệt là với những bạn ở Hà Nội nhá. Thì khi mà mua hàng hay mua một cái sản phẩm nào đó, nếu các bạn thật sự thích ấy, thì các bạn có thể qua cửa hàng để các bạn chạm tận tay, các bạn sờ tận tay, các bạn trải nghiệm cái dịch vụ mua sắm. Các bạn nói chung có nhiều thứ để nó tạo thêm nên một cái việc là khách hàng người ta có mua cái sản phẩm của mình hay không. Tại vì là nhiều khi mua online ấy, mọi người đi gặp được tình trạng là khi mà mua online mọi người rất là thích, nhưng khi mà mọi người nhận về tay rồi thì mọi người thật ra cái form nó hơi rộng, cái chất vải nó hơi mỏng, hay là nó không như mọi người kỳ vọng ấy. Như thế thì nó sẽ khó mà có cái lần mua sắm hay là lần trải nghiệm tiếp theo. Thay vì việc là chỉ tập trung bán sản phẩm ra thì mình sẽ kiểu đi kèm với đấy là sẽ là theo dịch vụ. Nói chung là ngoài bán sản phẩm ra thì sẽ bán cả dịch vụ cho khách hàng nữa. Và mình muốn là một cái sản phẩm đến tay khách hàng thì ngoài cái vấn đề trải nghiệm về sản phẩm tốt, form, dáng, chất liệu thì sẽ có một cái trải nghiệm mua hàng nó cũng sẽ rất là tốt. Bởi vì khi mà mình có cái trải nghiệm mua hàng tốt ấy, thì mình cũng sẽ biết trân trọng cái món đồ mà mình sở hữu hơn. Thì đấy là cái mà từ phía bản thân mình cũng là người mua hàng mà mình thấy được điều đấy. Cho nên là mình cũng muốn rằng là cái khách hàng khi mua ở tại cửa hàng mình sẽ có cái trải nghiệm đấy. Hôm qua mình có ghi hết ở đây tất cả những cái mà mình sẽ trao đổi với cả bên thiết kế. Thì một trong những cái mục đích đầu tiên mà mình liệt ra ở đây đấy là cải tạo và nâng cấp, chứ không phải là kiểu chỉ đơn giản là sửa cho nó đẹp lại, sửa cho nó tiện ích lại, mà là cải tạo và nâng cấp để mà về phần nhìn lẫn cả phần trải nghiệm nó sẽ đều được nâng cấp lên. Đấy thì ngoài những cái mà khắc phục về những cái cũ này rồi là những cái không hợp lý ra, thì mình sẽ làm cho cái không gian này nó được có dễ chịu hơn, nó có một cái vibe
thể hiện rõ hơn. Tại vì khi mà bây giờ mình đến đây mua ấy, thì mình thấy rằng là khách ấy thì thường khi họ vào thì họ sẽ tập trung vào cái vấn đề là họ mua món đồ gì, họ mặc thử món đồ đấy ở trong phòng thử đồ thôi. Thế nhưng mà giống như khi mà mình đi mua ở nước ngoài chẳng hạn, thì mình thấy các bạn ấy rất là để ý vào việc là design cửa hàng, cũng như là từ hương thơm cho đến kiểu âm nhạc rồi là mọi thứ, để mình bước vào cửa hàng một cái là mình sẽ thấy được một cái vibe rất là riêng. Và cái món đồ này nó sẽ có một cái ấn tượng ban đầu rất là khác, và mọi người biết rồi, đây là ấn tượng ban đầu. Bất cứ một món đồ gì chúng mình dùng thì nó sẽ mang lại được một cái trải nghiệm hoàn toàn khác. Thì mình muốn đưa cái đấy vào cửa hàng của mình. Có một cái điều nữa bọn mình cũng rất là lưu tâm, đấy là nhiều khi bọn mình nhận được những cái feedback của khách hàng ấy, đấy là đồ ở 22 thì bao giờ cảm thấy rằng là giá bán ấy nó cũng nhỉnh hơn một chút, và các bạn ấy vẫn lựa chọn 22. Thì đấy là có thể đấy là một trong những cái điều mà bọn mình cảm thấy rằng là bọn mình đang làm cho họ những cái kiểu như là từ việc chất liệu của sản phẩm tốt này, hay là những cái trải nghiệm mua hàng tốt này, thì các bạn ấy đã có thể cảm nhận được rồi. Bọn mình cũng đang mang tới cái điều đó tới khách hàng rồi. Tuy nhiên là trong năm mới này thì bọn mình muốn mang nó tới một cách nó rõ ràng hơn nữa. Không quan trọng cái việc là khách hàng họ mua hay là họ không mua đâu mọi người ạ, mà quan trọng là cái trải nghiệm của khách hàng khi mà tới được cửa hàng. Cái khâu sửa cửa hàng này nó chỉ là một trong những cái bước mà mình sẽ nâng cấp cửa hàng lên thôi. Cái không gian nó chỉ là một trong những cái bước mà một mình trong những sẽ yếu làm tố thôi. Và mình sẽ còn nâng cấp dần dần từ vấn đề dịch vụ nhân viên này, rồi về hàng hóa đóng gói này, rồi về chất lượng sản phẩm các thứ, mình sẽ nâng cấp dần từ từ lên. Bởi vì năm nay thì 22 đã bước sang năm thứ 11 có mặt ở trên thị trường rồi, thì mình sẽ muốn là có những cái dấu ấn nó đặc biệt hơn, rồi nó khác biệt hơn nữa. Đó, cho nên là mọi người hãy cùng đón chờ cái sự đặc sắc của 22 vào trong năm nay nhé. 500 đổ lên thì cũng muốn là cái không gian nó sẽ đi liền với cả cái chất lượng sản phẩm của mình. Thì đấy là cái thứ nhất. Tức là hiện tại như bây giờ nhá, là bọn em sẽ có một cái kho nhỏ ở trong kia, và nó cũng chỉ để có 2 giá đồ thôi, còn lại là mình vẫn phải xử lý là mình xếp dưới này. Một lần vừa rồi bọn em phải thuê tạm kho ở bên kia, nhà bên kia, thì bọn em làm kho trong 3 tháng Tết. Tại vì thật ra là bây giờ bọn em cũng muốn tăng quy mô cửa hàng lên ấy. Thì để tăng quy mô cửa hàng thì rõ ràng là mình phải lấy nhiều hàng hơn. Đấy, thì nếu em song cái vấn đề đấy, em cũng sẽ giải quyết cái kho làm sao mà để những cái dịp mà mùa đông những các thứ đấy thì mình sẽ có một cái nơi để làm kho. Nhưng mà rõ ràng là ở cửa hàng bọn em vẫn phải cần một cái kho nó rộng hơn cái kho bây giờ. Cái mảng này, khi cái cửa nó ở đây ấy, thì cái mảng này nó sẽ vẫn là một cái mảng gương lớn, để mà khi mà quầy tư nhân nhân viên có đứng ở đây thì các bạn vẫn sẽ nhìn chéo được qua gương để mình bao quát và có thay đồ. Đấy, thứ nhất là như thế. Với cả cái thứ hai là khách khi mở cửa ra thì khách vẫn có một cái gương lớn ở đây để soi được tổng thể. Luôn là đứng xung quanh để mà bao quát được khách hàng. Còn nếu mà khi mà đứng ở vị trí này thì sợ là sẽ khó nhìn được trong cái phòng thay đồ này. Thì tôi muốn là cái trải nghiệm của cái người thử đồ ấy là họ sẽ luôn cảm thấy có cái tiện ích ở trong cái phòng thử đồ đấy, thay vì việc là vào thay một món đồ rồi đi ra. Đó, thì cái ghế băng ghế dài ấy thì nó sẽ là tiện nhất, bởi vì giống như khi tớ đi mua ấy, cái ghế tròn ấy nó không ngồi được mà nó cũng không để đồ được. Bọn tớ sẽ đóng kín vào phân tầng, ngăn hết. Thì thường ở trong đấy những cái đồ linh tinh như là lắp dây quần áo ấy. Nên mình sẽ đi thâm hết tất cả cái điện lên trên. Là cái cục camera thì mình sẽ để ở dưới, nhưng mà cái điện thì vẫn giấu ở trên. Đúng rồi, điện mình giấu lên trên hết. Nhưng mà lỡ mà chẳng may cái camera này có vấn đề gì thì chậm không phải. Chào anh, cho em có 36 cặp áo quát đấy. Sau khi mở cửa hàng xong xuôi, tối luôn rồi mọi người. Từ trưa, bây giờ thì hai vợ chồng mình sẽ đi qua ăn tối với cả mấy em 22. Hôm nay tính ra như thế là có một buổi chiều ấy,
xong rồi cố gắng giải quyết triệt để công việc. Và cũng may rất là ok là công việc kiểu triệt để nha mẹ nhỉ. Cảm ơn anh, chúc mừng năm mới ạ. Kìa, kìa, Big Man nhá. Ảnh nhá. Yeah, I never met someone like you. Oh, to your mama, she a blessing. There's nothing that I would undo. Will never hit CS, snooze on you. Always tryna show you something new to you. Only wanna treat you right, never leave your side. Always on my mind, I memorize, fantasize everything but you. Yeah, yeah, yeah. Falling for you, sweetheart, yeah. And your body got my eyes locked. Sáng ngày hôm nay thì bọn mình đã ngủ dậy rồi lên thẳng trên sân bay luôn. Trưa sẽ bay về trong Sài Gòn luôn. Bọn mình ăn sáng trong phòng chờ. Chuyến đi rất là nhanh. Chưa kịp quay kiểu nhiều đồ ăn nữa để cho mọi người xem. Chào Cam. Xin chào bên này, xin chào bên kia. Xem vào điều bên kia.